cho nên mình ở nhà cả ngày, cho nên là có rất là nhiều thay đổi xảy ra. Và mình đã thay đổi cái cách mà mình bắt đầu một ngày mới của mình như thế nào. Thì thường là mình sẽ ngủ dậy vào lúc 8 giờ sáng. Sau đó mình sẽ lấy điện thoại của mình và nhắn tin cho Wilson. Đây cũng là giống như là một cái routine của mình, là trước khi mình ngủ và lúc mình thức dậy mình đều nhắn tin cho nhau hết. Thì sau đó mình sẽ đọc tin tức xong thì check Facebook, Instagram và social media chỉ khoảng 15 đến 20 phút. Cuối cùng mình sẽ đi vào restroom để vệ sinh buổi sáng. Kế tiếp đó là mình sẽ làm cà phê và đồ ăn sáng. Hiện tại bây giờ thì mình đã tạm thời chuyển từ New York xuống Philadelphia ở tạm thời cho đến khi hết dịch. Ở đây đỡ hơn tí xíu, chứ cũng không có đỡ lắm. Nhưng mà nói chung là vẫn phải ở nhà. Một tháng mình chỉ ra đường đúng 2 lần để đi siêu thị. Một lần đi siêu thị rất là cực, xếp hàng có khi nửa tiếng, 1 tiếng hơn. Mỗi lần xếp hàng là phải đứng, người này đứng cách người kia khoảng 6 feet, thì đứng cách nhau như vậy. Lúc mà đi vào siêu thị á, thì mình phải đeo khẩu trang. Nếu mà không đeo khẩu trang thì người ta không cho vào. Thì có những siêu thị người ta sẽ cung cấp khẩu trang và bao tay, còn có những siêu thị người ta không có thì người ta sẽ không cho vào luôn. Người ta chỉ cho một số lượng người vô, sau đó một số lượng người ra, chứ không có cho vô cùng một lúc. Nói chung là rất là nghiêm ngặt, cho nên là mình chỉ ở nhà thôi. Không biết các bạn ở Việt Nam như thế nào. Mình nghe nói là các bạn đã được ra ngoài rồi, nhưng mà đối với tụi mình ở Mỹ á, thì vẫn phải ở nhà. Nghĩa là tình trạng này chắc phải ở nhà thêm 1-2 tháng nữa. Đối với mình ở nhà thì không thành vấn đề, bởi vì mình rất là thích ở nhà. Nhưng mà khi ở nhà nhiều quá thì nó sẽ thành vấn đề. Cho nên là mình vẫn đang tập dần và tìm kiếm mọi cách để cho những cái thói quen và cái routine nó trở nên lành mạnh và tốt cho mình. Mình muốn share với các bạn những cái việc mà mình đã làm, đang làm và chắc chắn sẽ làm cho đến khi hết dịch. Thì cũng như mọi ngày mình thức dậy thì mình sẽ ăn sáng. Nhưng mà từ lúc mà qua Mỹ đến bây giờ thì cái việc ăn sáng của mình đã thay đổi rất là nhiều. Lúc ở Việt Nam thì cũng như mọi người thôi, sáng nào mình cũng ăn cơm sườn, hủ tiếu, phở, xôi. Khi mà qua đây mình nhớ cực kỳ luôn, mình rất là nhớ mấy món đó. Sáng nào nằm ngủ dậy cũng nghĩ tới đồ ăn hết á. Nhưng mà sau mấy năm á, thì ở đây thì mình quen với lại cái kiểu ăn sáng bên đây là kiểu như ăn yogurt hoặc là 1-2 lát bánh mì với lại bơ đậu phộng và chuối, vậy thôi. Chứ nếu mà mình ăn nhiều hơn thì chắc chắn với các bạn, mình ăn xong mình sẽ muốn lên nằm đi ngủ liền. Cho nên là lúc mà mình về Việt Nam thì khi mà ăn lại đồ ăn sáng ở Việt Nam thì mình chịu không được. Thì mình ăn xong mình thấy no, cái mình không muốn làm gì hết. Do vậy nên là bây giờ buổi sáng, mỗi sáng mình chỉ ăn những cái gì đó nhẹ nhẹ để cho cảm thấy không đói bụng để có thể làm việc được. Đối với mình là mình rất là thích ăn yogurt, cho nên là sáng nào mình cũng ăn yogurt với lại trái cây. Khi mà sau khi mình ăn sáng xong thì mình sẽ bắt đầu vào làm việc ngay. Thì thường là mình sẽ dành 3 tiếng này để mình làm những công việc mà mình ghét nhất, bởi vì 3 tiếng đầu tiên của một cái ngày mới là 3 tiếng mà mình làm việc hiệu quả nhất. Cho nên là mình sẽ tranh thủ mình làm hết tất cả những gì mà mình ghét làm, và lúc đó là mình sẽ làm việc gọi là có chất lượng nhất. Sau khi mà làm việc xong được một tí xíu thì đồ ăn nó tiêu thì mình sẽ hít đất. Mình đã hít đất 100 cái mỗi ngày và mình đã hít liên tục mỗi ngày, không nghỉ ngày nào hết. Bởi vì cái ngày mà mình bắt đầu đi tập gym lại á, sau khi mà mình trở về từ mấy cái chuyến đi chơi á, thì là cái ngày đó nó đóng cửa, đó là ngày 16 tháng 3, kinh khủng. Cho nên là mình chỉ là tập ở nhà thôi. Thì sau khi hít đất xong á, thì mình đi ăn trưa. Mình đã ăn ức gà trong vòng hơn 30 mấy ngày liên tục, buổi trưa và buổi chiều. Nói chung là không có sự lựa chọn để mua đồ ăn. Và bữa trưa của mình thì giống nhau mỗi ngày. Mình làm ức gà cháy tỏi á, sau đó mình làm miếng rau và mình ăn với một ít cơm, và mình ăn thêm với lại cái kadogi, cái giống như kim chi gì á mà mình tự pickle, mình tự làm chua. Sau khi ăn trưa xong thì mình quay lại mình làm việc tiếp. Thì sau khi mà mình làm việc xong đến khoảng 5-6 giờ thì mình sẽ leo lên giường, mình nằm khoảng 30 phút. Sau khi mà mình nghỉ ngơi khoảng 30 phút xong thì mình sẽ ngồi dậy và mình bắt đầu tập avatar. Thì cái bài tập này mình đã tìm trên online và mình tập
mỗi ngày, chỉ có chủ nhật là mình nghỉ thôi. Tập khoảng 2-3 ngày đầu thì rất là đuối, tập mà muốn tắt thở luôn, nhưng mà tập dần quen thì thấy rất là tốt. Buổi tối thì mình thấy dễ ngủ hơn và có sức sống nhiều hơn. Thì mình sẽ để link ở dưới thì mọi người có thể coi và có thể tập xong thì mình sẽ xuống ăn tối. Và buổi tối của mình nó sẽ giống y chang như buổi trưa, không khác gì hết. Cũng cơm, cũng ức gà, cũng rau và một tí xíu đồ chua. Và sau đó thì mình sẽ lên làm việc tiếp. Và sau khi làm việc xong thì bắt đầu mình sẽ nghỉ ngơi khoảng 8-9 giờ. Lúc đó là Wilson đã thức dậy thì mình sẽ nói chuyện với Wilson một tí xíu. Sau đó mình đi tắm và mình lên mình coi Netflix. Dạo này mình coi rất là nhiều show trên Netflix. Mấy cái show mà mình thích là kiểu như là gọi là criminal, gọi là tội phạm hình sự, giết người chết chóc. Mình rất là thích những cái show đó. Nói chung là mình thích coi rùng rợn, mình không có thích coi mà tình cảm này kia nọ. Nhưng có hôm nọ mình với lại Iris thì hai chị em coi Iteawon. Đã lâu lắm rồi mình mới coi phim Hàn Quốc. Ai không biết thì sẽ không nghĩ đến chuyện này, nhưng mà mình rất là thích K-pop và lại mình rất là thích K-drama. Nhưng mà đến lúc mình khoảng 2012-2013 thì mình đã dừng. Sau này mình chỉ nghe nhạc Hàn, những nhạc gọi là underground là mình dễ chịu thì mình nghe. Mình cũng ít coi phim Hàn, tại vì quay lại cũng như đó thôi. Nhưng mà hôm bữa hổm thì coi lại Iteawon thì thấy vui và thấy hay. Những cái show mà chết chóc, giết người, tội phạm thì mình hay coi là How to Get Away with Murder. Mình nghĩ là chắc mọi người cũng coi rồi. Cái show mà hiện tại mình đang coi mỗi ngày bây giờ luôn là The Innocence File. Đại loại là nó sẽ nói về những người mà tội phạm bị bắt nhầm là tại sao bị bắt nhầm, và cái hệ thống mà luật pháp ở Mỹ hồi xưa nó corrupted, nó hối lộ đồ này kia nọ như thế nào. Thì coi rất là hay. Nếu như mọi người mà không thích coi thời sự, không thích coi documentary thì chắc chắn sẽ không thích thể loại này. Có một cái phim tài liệu rất là ngắn gọi là Don't Fuck with Cat, mọi người nhớ xem, nó rất là hay, cực kỳ hay luôn. Nó là một cái documentary nói về giết người mà có thật đã xảy ra. Nói chung là coi là sẽ không dừng lại được luôn. Mình recommend ai cũng thích đó, tại vì cái cách người ta dựng với lại tình tiết cái documentary đó rất là hay. Nói chung là mọi người coi đi. Có những bạn mà muốn học tiếng Anh hoặc là cần nhiều từ vựng để nói chuyện hàng ngày thì mình nên khuyên là mọi người nên xem Friends, bởi vì show này là một trong những cái show mình rất là thích. Tại lúc đầu mình coi mình cũng sẽ có một cái note kế bên, hoặc là mình ghi trong điện thoại của mình những cái từ nào mình muốn học và muốn nói lại, hoặc là những cái câu nào hay mình sẽ ghi lại để mốt mình học, mình bắt chước theo cái cách nói đó. Thì Friends là một cái show mà các bạn nên coi. Mình nghĩ là ai cũng phải coi bởi vì nó rất hay và nó rất vui. Cho đến người ta đã quay từ năm 90 mấy rồi, nhưng mà cho đến coi đến tận bây giờ vẫn thấy không lỗi thời, vẫn thấy cực kỳ hay luôn. Mình khuyên là mọi người nên xem show này. Ngoài những việc mà mình làm mỗi ngày nhưng mà mình đã kể thì cũng có một số việc lâu lâu mình làm và mình mới biết làm gần đây và mình cũng thấy khá là thích. Đó là mình tập làm kim chi, mà không phải là cái loại kim chi mà cabbage, mà mình làm là củ cải á, ăn vô nó giòn rất là ngon. Mình đã làm mấy ký luôn, có nghĩa là 2 tuần thì mình làm một lần, thì mình ăn mỗi ngày mình thấy ngon lắm, mà nó không có đường chua giống như đồ chua vậy á. Mình ăn mình thấy tốt, giống như là ăn có gia vị thêm cho đồ ăn mình thấy dễ ăn hơn. Thì mình đã tập làm và mình đã làm thành công. Ngoài ra thì mình đã mua sách và đọc sách. Mình đọc sách, các bạn có tin không? Mình rất là ghét đọc sách, nhưng mà cuối cùng mình đã mua một cuốn sách và mình đã đọc. Lúc nào đọc sách xong cũng dễ bị buồn ngủ á, tại mình là người rất là thích
xem hơn là đọc. Nhưng mà người ta nói đọc sách thì giúp cho mình có tiếng Anh tốt hơn. Tiếng Anh của mình thì không có tốt, cho nên là mình muốn tiếng Anh tốt hơn, cho nên là mình đã mua sách này. Sách này thì rất là dễ đọc và dễ hiểu. Nói chung là cho những bạn nào mà không có muốn mà đọc sách mà quá khó hiểu thì nên mua cuốn này. Cuốn này rất là dễ đọc. Và mình đã tự cắt tóc của mình. Nói chung là trước giờ là mình đã tự cắt tóc của mình rất là nhiều, nhưng mà mình chưa bao giờ tự cạo đầu mình hết. Và kỳ này mình đã cạo tóc của mình. Bây giờ mình không còn miếng tóc nữa luôn. Nhưng mà wow, đối với mình á, tóc đó nếu mà hư thì nó sẽ mọc lại, chứ đâu phải tay chân đâu cắt rồi móc đi, đúng không? Cho nên là thôi mình cứ cạo đi, chừng nào mà hết dịch thì tóc nó sẽ ra lại, lúc đó sẽ cắt kiểu mới. Một trong những việc mà mình thấy là mọi người chờ nha, Quy Sinh nhắn tin trước khi ngủ là Quy Sinh nhắn tin, thì mình phải nhắn tin lại để cho Quy Sinh ngủ ngon. Nói chung là cái thói quen mà tụi mình nhắn tin qua với nhau thì mình đã duy trì được 2 năm mấy nay rồi, cho nên là mình không muốn bỏ điều đó. Khi mà nhận được tin nhắn thì mình sẽ dễ ngủ hơn. Giống như là buổi sáng lúc mà thức dậy nhận được tin nhắn thì mình sẽ cảm thấy bắt đầu một ngày mới có gì đó hay hơn. Ok, quay lại những điều mà mình đã làm. Cái điều kế tiếp đó là mình là một người rất là ngăn nắp. Như các bạn cũng đã biết, mình rất là thích dọn dẹp và sắp xếp mọi thứ, cho nên là mình đã mất khoảng 3-4 ngày để mình sắp xếp lại hết những cái file trên máy tính của mình. Điều này mình nghĩ là ai cũng phải làm. Trong cái máy tính của mình thì khi mình sắp xếp có một cái system, có một cái thứ tự là mình đặt tên gì, ngày nào, như thế nào, thì khi mà mình lục lại mấy năm đi chăng nữa mình cũng biết nó nằm ở đâu. Cho nên là mình nghĩ là nếu mà mọi người có thời gian thì mọi người nên ngồi xuống và sắp xếp lại hết tất cả những cái file trong máy tính của mình, để mình có thể giữ file lâu hơn và mình có thể kiểm soát được là mình có gì mình có thể dùng nó sau này. Vì cuối cùng cũng rất là quan trọng đối với mọi người, đó là điện thoại. Thì nếu mà mọi người tập một cái thói quen mà xóa những cái app nào không dùng, và xóa những cái hình, giống như mình mình chụp một kiểu, mình chụp cái chục tấm, mình chụp chừng nào mình thích thì thôi, nhưng mà chắc chắn là sẽ không đủ bộ nhớ rồi. Thì thường mọi người chụp xong mà cứ để đó, ít lười xóa lắm. Còn mình có thời gian rảnh là mình sẽ ngồi xóa. Thì cái thời gian này là cái thời gian rảnh dành cho các bạn, nó rất là tốt để cho các bạn ngồi xuống và organize, sắp xếp lại và xóa những cái hình nào mình không cần thiết, để sau này mình sẽ chừa cái bộ nhớ để mình chụp hình nhiều hơn và quay phim nhiều hơn. Đó, đối với mình sau những ngày này thì mình cũng học được khá nhiều từ bản thân của mình. Mặc dù mình rất là thích ở nhà, nhưng mà mình vẫn còn một ít thời gian để làm quen với những cái việc này. Hiện tại bây giờ thì có rất là nhiều thứ gọi là mình không thể nào control được, giống như cái virus này. Nhưng mà những cái thứ nào mình có thể control được thì mình nên làm để tốt cho mọi người và xã hội. Không biết mọi người như thế nào thì nếu mà mọi người có một cái routine gì hay thì comment cho mình bên dưới. Mình rất sẵn sàng để nghe, để mình có thể học hỏi theo mọi người. Bởi vì chắc chắn là mình không có làm được gì hay hơn ai hết á, nhưng mà mình chỉ làm được những gì mình phải làm trong lúc này thôi. Và chắc chắn là mình sẽ duy trì những cái routine này và tìm ra những cái thói quen hay và tốt hơn để mình làm quen với cái việc này cho đến khi nào hết dịch. Ok, thì vậy thôi. Ngoài ra thì mọi người có thể follow Instagram của mình ở đây, Facebook của mình ở đây. Mình có tạo một cái trang Patreon, thì nếu như mà các bạn muốn support mình để mình có thể làm video nhiều hơn thì các bạn có thể support mình ở cái trang Patreon của mình ở đây. Ok, như vậy thôi. Thì bây giờ mình phải đi trưa. Chúc mọi người cuối tuần vui vẻ, chúc mọi người buổi tối vui vẻ. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye.